Tết mùa dịch này quất chán quá. Tết mùa dịch này đường cái vắng ngắt, quất ế ẩm, năm nay lại không lễ hội, bán kiểu gì được đây, quất vẫn còn rất nhiều. Còn rất nhiều quất. Xá mùa dịch hết đến nơi rồi mà quất vẫn còn nhiều này, bán sao được đây. Buôn bán chán lắm. Quất đi. Ai quất nào. Quất vẫn còn rất nhiều. Em rồi. Quất còn nhiều lắm. Còn gian bên còn rất nhiều.